Ngôi chùa cổ kính nằm lặng lẽ giữa vùng núi mờ sương, nơi những mái ngói rêu phong đã chứng kiến hàng thế kỷ trôi qua. Đây là nơi các nữ tu sống cuộc đời thanh tịnh, xa rời những bon chen của thế gian. Họ dành cả ngày để tụng kinh, chăm sóc những trẻ mồ côi bị bỏ rơi và trồng trọt rau quả. Ngôi chùa là biểu tượng của sự bình yên, nơi mọi khổ đau đều được gột rửa trong tiếng chuông chùa thanh thoát. Nhưng sự bình yên ấy bắt đầu rạn nứt khi những dấu hiệu bất thường xuất hiện. Nữ tu trẻ nhất trong chùa, An Bình, nhận ra cơ thể mình dường như có điều gì đó không ổn. Ban đầu, cô thấy người mệt mỏi, thường xuyên buồn nôn và chóng mặt. Cô cho rằng đây chỉ là hậu quả của việc làm việc quá sức, nhất là sau những ngày cô phụ trách chăm sóc các em nhỏ bị ốm. Nhưng khi những triệu chứng trở nên ngày càng rõ rệt, cô quyết định âm thầm đến trạm xá trong làng để kiểm tra. Tại trạm xá, bác sĩ sau khi kiểm tra đã nhìn cô bằng ánh mắt ngỡ ngàng. An Bình, cô đang mang thai. Câu nói ấy như sét đánh ngang tai. An Bình sững sờ, không tin vào tai mình. Cô lắc đầu mạnh mẽ, giọng lạc đi. Không thể nào, thưa bác sĩ, tôi là người xuất gia, tôi chưa từng có quan hệ với ai. Làm sao có chuyện đó được? Bác sĩ ngập ngừng, nhưng kết quả rất rõ ràng. Nếu cô cần, tôi sẽ giới thiệu cô lên bệnh viện huyện để kiểm tra thêm. An Bình trở về chùa trong trạng thái hoảng loạn. Cô không dám nói với ai. Làm sao cô có thể giải thích chuyện này? Cô tự nhủ có lẽ bác sĩ đã nhầm lẫn, nhưng từng đêm, cô không thể ngừng nghĩ về những gì đang xảy ra với cơ thể mình. Không lâu sau, một nữ tu khác trong chùa, Diệu Thanh, người lớn tuổi hơn An Bình, cũng bắt đầu cảm nhận những dấu hiệu bất thường. Diệu Thanh cảm thấy buồn nôn mỗi sáng, cơ thể mệt mỏi, và đôi khi có cảm giác như bị ai đó theo dõi. Ban đầu, cô giấu kín, không nói với ai, nhưng khi triệu chứng trở nên rõ rệt hơn, cô cũng đến khám và nhận được một kết quả tương tự, cô đang mang thai. Không khí trong chùa bắt đầu trở nên căng thẳng, những lời bàn tán bắt đầu lan rộng, dù mọi người đều cố giữ sự im lặng để tránh làm tổn hại đến sự thanh tịnh của chùa. Nhưng điều bất ngờ chưa dừng lại ở đó. Một nữ tu khác, Hồng Liên, người phụ trách nhà bếp, cũng đột ngột cảm thấy cơ thể mình có những thay đổi kỳ lạ. Hồng Liên luôn là người khỏe mạnh, thường xuyên dậy sớm chuẩn bị bữa ăn cho cả chùa. Nhưng gần đây, cô cảm thấy mệt mỏi và hay chóng mặt. Một buổi sáng, khi đang chuẩn bị bữa ăn, cô đột ngột ngất xỉu trong bếp. Các nữ tu hoảng hốt đưa cô đến trạm xá, và kết quả khiến tất cả sững sờ, cô cũng đang mang thai. Tin tức này như một ngọn lửa lan nhanh khắp ngôi chùa. 3 nữ tu, sống đời thanh tịnh và chưa từng tiếp xúc với đàn ông, giờ đây đều mang thai. Những câu hỏi dồn dập xuất hiện, đây là sự trừng phạt, là phép màu, hay có điều gì đó đen tối đang diễn ra? Đỉnh điểm căng thẳng là khi nữ tu lớn tuổi nhất, Diệu Nghi, người được kính trọng như bậc thầy tâm linh của chùa, cũng bắt đầu xuất hiện những triệu chứng kỳ lạ. Ban đầu, Diệu Nghi cố gắng giấu đi, không muốn ai biết, nhưng cơ thể bà không còn tuân theo ý chí sắt đá của mình. Khi đi khám, bà nhận được kết quả tương tự, bà cũng đang mang thai. Buổi tối hôm đó, tại điện chính, Diệu Nghi triệu tập tất cả các nữ tu. Khuôn mặt bà điềm tĩnh, nhưng đôi mắt ánh lên sự bất an. Các sư cô, điều bất thường đang xảy ra với chúng ta. Đây không thể nào là ngẫu nhiên. Ngôi chùa này từng là nơi bình yên, nhưng giờ đây lại tràn ngập những điều kỳ lạ. Chúng ta phải tìm ra sự thật, không thể để nỗi sợ hãi bao trùm nơi này. Tất cả các nữ tu đều im lặng. Ánh mắt họ chứa đựng sự hoang mang, nghi ngờ và sợ hãi. Ai đứng sau chuyện này? Là một thế lực siêu nhiên, hay có bàn tay của con người? Không ai có câu trả lời, nhưng một điều chắc chắn, sự bình yên của ngôi chùa đã bị xáo trộn, và một bí mật đen tối nào đó đang chờ được phơi bày. Sự bình yên vốn có của ngôi chùa giờ đây đã hoàn toàn bị xáo trộn. Những ánh mắt sợ hãi và những lời thì thầm đầy lo lắng len lỏi khắp các gian phòng. Tin tức về việc 4 nữ tu trong chùa cùng mang thai nhanh chóng lan rộng, khiến bầu không khí vốn thanh tịnh trở nên nặng nề như một đám mây đen phủ kín. Từng người bắt đầu đặt ra những câu hỏi, tại sao chuyện này lại xảy ra? Làm sao những người đã dứt bỏ mọi ham muốn của trần tục, sống trong sự thanh tịnh, lại rơi vào tình cảnh như vậy? Có phải họ đã làm điều gì sai trái mà giờ đây bị nghiệp báo? Một buổi tối, các nữ tu tập trung trong gian chính điện theo lời triệu tập của Diệu Nghi. Trước ánh nến chập chờn, giọng nói của bà vang lên, trầm ấm nhưng đầy nghiêm nghị. Chúng ta đang đối mặt với một thử thách lớn, thử thách không chỉ về lòng tin mà còn về sự thanh tịnh của tâm hồn. Đây không thể là sự trừng phạt từ nghiệp chướng. Có một điều gì đó bất thường, một bí mật đang bao phủ lấy ngôi chùa này. Câu nói của Diệu Nghi khiến mọi người lặng đi. Những nghi ngờ bắt đầu xuất hiện. Có người cho rằng chùa đã bị một thế lực tà ác xâm nhập. Một vài nữ tu thì nghĩ đến khả năng ai đó đã lén lút vào chùa và làm điều bất chính. Nhưng làm sao điều đó có thể xảy ra được? Ngôi chùa vốn luôn được bảo vệ bởi những cánh cổng lớn và sự canh giữ nghiêm ngặt. Vài ngày sau,
Trong lúc dọn dẹp kho chứa đồ sau chùa, Diệu Thanh, một trong những nữ tu mang thai, vô tình phát hiện ra một chiếc hộp nhỏ bị giấu kỹ trong một góc tối. Chiếc hộp được khóa cẩn thận, nhưng khi mở ra, bên trong là một thiết bị điện tử lạ mà cô chưa từng thấy trước đây. Diệu Thanh vội vàng mang chiếc hộp đến gặp Diệu Nghi. Sau một hồi quan sát, Diệu Nghi nhận ra đây là một camera ẩn, một thiết bị dùng để quay lén. Sự thật này khiến tất cả các nữ tu có mặt tại đó kinh hãi. Ai đã đặt chiếc camera này ở đây? Và mục đích của nó là gì? Diệu Nghi quyết định tìm thêm trong các gian phòng khác. Với sự giúp đỡ của An Bình và Diệu Thanh, họ tìm thấy thêm 3 chiếc camera khác được giấu kín trong các góc khuất, một chiếc trong phòng bếp, một chiếc ở phòng ngủ chung của các nữ tu, và chiếc cuối cùng ở phòng tụng kinh. Lúc này, mọi người đều nhận ra rằng ngôi chùa đã bị xâm nhập. Có ai đó đã lén lút đặt những thiết bị này ở đây, âm thầm quan sát cuộc sống của họ. Diệu Nghi hạ giọng, nhưng ánh mắt sắc lạnh. Người làm chuyện này không đơn giản chỉ là muốn quay lén. Họ có mục đích lớn hơn. Các nữ tu tìm được cách truy xuất dữ liệu từ những chiếc camera. Những đoạn phim được lưu trữ bên trong khiến họ không khỏi rùng mình. Trong một đoạn phim được quay tại gian phòng tụng kinh vào ban đêm, họ nhìn thấy hình bóng một người đàn ông. Người này đeo kính, mặc áo khoác dài, lén lút cầm theo một chiếc vali nhỏ. Hắn đặt thiết bị gì đó vào góc phòng, rồi biến mất trong bóng tối. Một trong các nữ tu hét lên khi nhận ra người đàn ông này. Đó là thầy Tâm Đức, người từng xin vào tu tập tại đây cách đây 1 năm. Tâm Đức từng xin vào chùa với lý do muốn tìm sự an yên sau những sóng gió cuộc đời. Hắn ở lại chùa vài tháng, phụ giúp công việc như một người tu hành thực thụ, trước khi rời đi mà không để lại dấu vết. Nhưng hóa ra, sự hiện diện của hắn không phải để tìm kiếm sự thanh tịnh. Diệu Nghi ngay lập tức nhờ một người quen ở huyện tra cứu thông tin về Tâm Đức. Kết quả khiến bà không khỏi bàng hoàng. Tâm Đức không phải một người bình thường. Hắn là một nhà khoa học từng làm việc tại một viện nghiên cứu lớn. Hắn bị sa thải vì liên quan đến một dự án bí mật mang tên sinh mệnh, với một dự án nhân bản vô tính đầy tranh cãi. Càng tìm hiểu, Diệu Nghi và các nữ tu càng phát hiện ra rằng Tâm Đức không chỉ nghiên cứu về nhân bản vô tính, mà hắn còn từng bị nghi ngờ thực hiện các thí nghiệm trái phép trên cơ thể người. Hắn biến mất khỏi viện nghiên cứu ngay trước khi bị khởi tố. Và giờ đây, những gì xảy ra trong chùa dường như liên quan mật thiết đến hắn. Trong đoạn phim cuối cùng, Tâm Đức xuất hiện tại phòng tụng kinh, nói vào một chiếc máy ghi âm. Dự án đã thành công, phôi đã được cấy ghép, chỉ cần thời gian để chúng phát triển. Những lời nói ấy khiến các nữ tu chết lặng. Họ nhận ra rằng cơ thể của mình đã bị lợi dụng cho một thí nghiệm kinh hoàng, thí nghiệm cấy ghép phôi nhân bản vô tính mà họ không hề hay biết. Sự thật đã hé mở một phần, nhưng phía trước còn là những điều kinh hoàng hơn đang chờ đợi. Liệu các nữ tu sẽ đối mặt với Tâm Đức thế nào? Và số phận của những sinh linh đang lớn lên trong họ sẽ ra sao? Sự yên tĩnh trong ngôi chùa giờ đây bị phá tan bởi nỗi kinh hoàng và bất an. Những đoạn phim từ camera ẩn không chỉ tiết lộ rằng ngôi chùa đã bị xâm nhập mà còn đặt ra một câu hỏi ám ảnh. Các nữ tu đang mang trong mình những sinh linh được tạo ra từ thí nghiệm phi pháp của Tâm Đức. Diệu Nghi, với sự giúp đỡ từ người quen tại huyện, tiếp tục điều tra về Tâm Đức. Bà tìm thấy một báo cáo cũ từ một viện nghiên cứu lớn, nơi Tâm Đức từng làm việc. Báo cáo này tiết lộ rằng Tâm Đức đã tham gia vào một dự án mang tên sinh mệnh, với một dự án nhằm tạo ra con người bằng cách nhân bản vô tính từ tế bào gốc. Dự án bị đình chỉ sau khi các nhà khoa học phát hiện Tâm Đức đã thử nghiệm trái phép trên cơ thể người, bất chấp mọi quy tắc đạo đức. Hắn bị sa thải và biến mất khỏi tầm mắt của cơ quan chức năng. Hóa ra, hắn đã chọn ngôi chùa này làm nơi ẩn náu và tiếp tục thí nghiệm của mình. Trong đoạn ghi âm từ chiếc máy mà các nữ tu tìm được, Tâm Đức để lại những lời nói lạnh lùng. Dự án đã thất bại ở phòng thí nghiệm vì sự kiểm soát đạo đức, nhưng tại đây, mọi thứ đều hoàn hảo. Các nữ tu sẽ không bao giờ nghi ngờ bất kỳ điều gì. Họ là những cơ thể lý tưởng để thí nghiệm sức khỏe tốt, tâm hồn thanh tịnh, không tiếp xúc với thế giới bên ngoài. Phôi được cấy ghép đã bắt đầu phát triển. Nghe đến đây, các nữ tu chết lặng. Họ nhận ra rằng mình không chỉ là nạn nhân của một âm mưu ghê tởm, mà còn đang mang trong mình những phôi nhân bản vô tính, những sinh linh không phải là con người bình thường. Tại điện chính, các nữ tu họp lại để thảo luận về những gì đang xảy ra. Sự hoang mang và phẫn nộ tràn ngập trong không khí. Diệu Thanh, một trong những người bị ảnh hưởng, bật khóc nức nở. Tại sao hắn có thể làm điều này với chúng ta? Cơ thể của chúng ta đã bị lợi dụng mà chúng ta không hề hay biết. Chúng ta phải làm gì bây giờ? Diệu Nghi, người vẫn giữ được bình tĩnh, trả lời. Đây là một thử thách lớn nhất mà chúng ta từng đối mặt. Nhưng trước khi quyết định bất kỳ điều gì, chúng ta cần biết rõ mọi chuyện. Hắn đã cấy ghép thứ gì vào cơ thể chúng ta, và mục đích cuối cùng của hắn là gì? Diệu Nghi quyết định đưa các nữ tu mang thai đến bệnh viện lớn để kiểm tra kỹ lưỡng.
Kết quả siêu âm và xét nghiệm khiến các bác sĩ không thể tin nổi vào mắt mình. Những phôi thai trong cơ thể các nữ tu không giống với bất kỳ phôi thai tự nhiên nào. Một bác sĩ lặng người nhìn vào kết quả. Những phôi thai này có cấu trúc gen hoàn hảo, gần như không có bất kỳ khuyết điểm nào. Đây không phải là con người bình thường. Đây là một thí nghiệm nhân bản vô tính. Và nếu chúng được sinh ra, chúng có thể là những sinh vật vượt trội về mặt thể chất và trí tuệ. Nghe đến đây, các nữ tu rơi vào trạng thái hoảng loạn. Họ không biết liệu mình nên giữ lại những sinh linh đang lớn lên trong cơ thể hay chấm dứt tất cả để bảo vệ sự thanh tịnh của ngôi chùa. Khi sự việc đang đến hồi căng thẳng nhất, Tâm Đức bất ngờ quay lại ngôi chùa vào ban đêm. Hắn bị bắt quả tang bởi Diệu Nghi và một số nữ tu đã bí mật phục kích. Dáng vẻ của hắn không còn là một nhà khoa học bình thường mà giống một kẻ điên cuồng. Hắn cố gắng biện minh. Các cô không hiểu đâu. Tôi làm điều này để cứu nhân loại. Những sinh linh các cô đang mang trong mình không phải là thí nghiệm vô nghĩa. Chúng là bước tiến lớn nhất trong lịch sử y học. Chúng có thể chống lại mọi bệnh tật, thậm chí kéo dài tuổi thọ của con người đến mức không tưởng. Diệu Nghi nhìn hắn với ánh mắt sắc lạnh, giọng nói đầy giận dữ nhưng vẫn điềm tĩnh. Anh đã biến chúng tôi thành công cụ cho tham vọng của anh. Những gì anh làm không phải vì nhân loại, mà chỉ vì bản thân anh. Anh đã xâm phạm không chỉ cơ thể chúng tôi, mà cả niềm tin thiêng liêng mà chúng tôi đã gìn giữ. Sau khi Tâm Đức bị giao cho công an, các nữ tu đối mặt với lựa chọn khó khăn nhất trong đời, giữ lại những sinh linh đang lớn lên trong cơ thể họ, hay chấm dứt tất cả để xóa đi vết nhơ mà Tâm Đức đã gây ra. Diệu Thanh lên tiếng. Chúng không có tội. Chúng không lựa chọn việc mình được tạo ra. Nếu chúng ta chấm dứt sự sống của chúng, liệu chúng ta có khác gì hắn? Diệu Nghi im lặng một lúc lâu rồi đáp. Đây không chỉ là thử thách cho chúng ta, mà còn là thử thách cho lòng từ bi và đức tin mà chúng ta theo đuổi. Chúng ta sẽ giữ lại những sinh linh này. Nếu chúng được sinh ra, chúng ta sẽ nuôi dưỡng chúng như những đứa trẻ bình thường, dù chúng mang trong mình xuất thân gì đi nữa. Các nữ tu quyết định giữ lại những sinh linh trong cơ thể mình, mặc cho những lo sợ về tương lai. Tâm Đức bị pháp luật trừng trị, nhưng trước khi bị giải đi, hắn để lại một câu nói ám ảnh. Các cô không biết mình đang nắm giữ điều gì đâu. Những sinh linh này sẽ thay đổi thế giới. Không khí trong ngôi chùa trở nên nặng nề hơn bao giờ hết. Các nữ tu, vốn quen với cuộc sống thanh tịnh, giờ đây phải đối mặt với những cảm xúc xáo trộn chưa từng có. Những sinh linh đang lớn dần trong cơ thể họ mang theo không chỉ nỗi sợ hãi mà còn là những câu hỏi về đạo đức và đức tin. Nhưng khi mọi người đang cố tìm cách chấp nhận, một sự kiện bất ngờ xảy ra, đẩy câu chuyện vào một ngã rẽ đầy kịch tính. Một đêm khuya, khi các nữ tu đã yên giấc, tiếng động lạ phát ra từ sân sau chùa. Diệu Nghi và Diệu Thanh, hai người thường xuyên thức khuya để tụng kinh, nghe thấy tiếng bước chân lạ lùng vang vọng. Họ lập tức gọi thêm An Bình và Diệu Hồng, mang theo đèn pin ra ngoài kiểm tra. Tại sân sau, bóng dáng một người đàn ông quen thuộc hiện lên dưới ánh trăng lờ mờ. Đó chính là Tâm Đức nhà khoa học từng gây ra mọi chuyện. Nhưng lần này, hắn không đến một mình. Đi cùng hắn là hai người đàn ông khác, mang theo những chiếc vali kim loại lớn, trông như thiết bị y tế. Diệu Nghi mạnh mẽ bước lên đối diện với hắn, giọng nói lạnh lùng vang lên trong đêm tối. Anh còn dám quay lại đây? Pháp luật chưa trừng trị anh đủ hay sao? Tâm Đức, với nụ cười nham hiểm, đáp lại. Pháp luật có thể giam giữ cơ thể tôi, nhưng không giam được trí óc và tham vọng. Tôi trở lại không phải để xin lỗi, mà để bảo vệ thành tựu của mình. Những sinh linh các người đang mang trong mình không phải là đứa trẻ bình thường. Chúng là chìa khóa mở ra một kỷ nguyên mới cho nhân loại. Diệu Thanh tức giận hét lên. Anh gọi những thứ anh làm là thành tựu sao? Anh đã hủy hoại cuộc sống của chúng tôi, biến chúng tôi thành công cụ cho những thí nghiệm ghê tởm của anh. Tâm Đức giữ vẻ điềm tĩnh, nhưng ánh mắt hắn ánh lên sự cuồng loạn. Các cô không hiểu, đây không chỉ là thí nghiệm, đây là cách nhân loại thoát khỏi bệnh tật, sự yếu kém và cái chết. Những đứa trẻ này không phải là sai lầm, chúng là sự hoàn hảo mà tự nhiên không bao giờ có thể tạo ra. Hắn ra hiệu cho hai người đi cùng mình. Họ mở những chiếc vali, bên trong là các thiết bị xét nghiệm và dụng cụ phẫu thuật nhỏ gọn. Tâm Đức tiếp tục nói, giọng điệu pha trộn giữa thuyết phục và đe dọa. Hãy để tôi kiểm tra chúng. Nếu chúng phát triển đúng như kế hoạch, tôi sẽ rời đi mà không làm phiền các cô nữa. Nhưng nếu không, tôi sẽ đưa chúng đi. Lời nói của hắn khiến các nữ tu rùng mình. Diệu Nghi bước lên, đứng chắn trước Tâm Đức, ánh mắt kiên định. Không ai có quyền đưa những đứa trẻ này đi, kể cả anh. Anh đã gieo rắc nỗi đau cho chúng tôi, và bây giờ anh muốn tước đi cơ hội sống của những sinh linh vô tội. Anh là kẻ không có lương tâm. Ngay khi căng thẳng lên đến đỉnh điểm, một âm thanh bất ngờ vang lên, tiếng khóc của một đứa trẻ. Tất cả mọi người đều sững sờ, quay về hướng phát ra âm thanh. Đó là tiếng khóc từ phòng của Diệu Thanh, người mang thai lâu nhất trong số các nữ tu.
Diệu Thanh hoảng hốt chạy về phòng, theo sau là Diệu Nghi và các nữ tu khác. Tâm Đức cũng nhanh chóng bám theo. Khi bước vào, họ nhìn thấy Diệu Thanh đang ôm lấy bụng mình, khuôn mặt tái nhợt, máu chảy xuống từ váy của cô, báo hiệu cơn đau truyền dạ đã đến. Tâm Đức, dù là kẻ gây ra mọi chuyện, ngay lập tức lao vào hành động. Hắn yêu cầu các nữ tu mang nước nóng và khăn sạch, rồi bắt đầu hỗ trợ Diệu Thanh sinh nở. Lúc này, sự cuồng loạn trong hắn dường như nhường chỗ cho kỹ năng và sự tập trung của một bác sĩ. Sau vài giờ căng thẳng, tiếng khóc của đứa trẻ vang lên một lần nữa. Đó là một bé gái. Nhưng điều khiến tất cả sửng sốt là đôi mắt của đứa trẻ, đôi mắt sáng rực một cách khác thường, như thể mang trong mình một ánh sáng nhân tạo. Tâm Đức, với đôi mắt rưng rưng, bế đứa trẻ lên và nói: "Hoàn hảo, đây chính là tương lai. Một đứa trẻ không chỉ mang gen con người, mà còn được nâng cấp để vượt qua mọi giới hạn." Diệu Nghi giằng lấy đứa trẻ từ tay hắn, nhìn hắn với ánh mắt đầy khinh miệt. "Hoàn hảo, đây là một đứa trẻ, không phải món đồ thí nghiệm. Anh không có quyền nói về sự hoàn hảo khi chính anh đã phá hủy sự thanh tịnh của chùa và cuộc sống của chúng tôi." Tâm Đức cố gắng thuyết phục: "Hãy để tôi tiếp tục nghiên cứu. Tôi sẽ bảo vệ chúng, dạy chúng cách trở thành tương lai của nhân loại." Nhưng các nữ tu kiên quyết từ chối. Với họ, dù những đứa trẻ này được sinh ra từ điều gì, chúng vẫn là con người và phải được nuôi dưỡng như những sinh linh bình thường. Khi trời gần sáng, công an đến chùa sau khi nhận được tin báo. Tâm Đức và hai người đi cùng bị bắt giữ ngay tại chỗ. Trước khi bị áp giải đi, hắn quay lại nhìn Diệu Nghi và nói: "Hãy nhớ lấy lời tôi. Những đứa trẻ này sẽ thay đổi thế giới. Chúng không thuộc về các cô, mà thuộc về nhân loại." Sự kiện đứa trẻ đầu tiên ra đời đã thay đổi hoàn toàn bầu không khí trong chùa. Những ngày sau đó, các nữ tu vừa chăm sóc đứa trẻ vừa đối diện với những suy nghĩ mâu thuẫn. Đây là một phép màu hay một thử thách khắc nghiệt của số phận? Và quan trọng hơn, tương lai nào đang chờ đợi họ và những sinh linh này? Bé gái mới sinh được các nữ tu đặt tên là Minh Tâm, mang một vẻ đẹp khác lạ. Đôi mắt sáng rực của cô bé đôi lúc phát ra ánh nhìn sâu sắc đến mức khiến người khác rùng mình. Minh Tâm khỏe mạnh hơn bất kỳ đứa trẻ sơ sinh nào, ít quấy khóc và phát triển nhanh chóng một cách đáng kinh ngạc. Các nữ tu dành hết tâm huyết để chăm sóc Minh Tâm, đối xử với cô bé như một đứa trẻ bình thường, nhưng trong lòng họ luôn có những câu hỏi không lời đáp. Minh Tâm có thực sự là một đứa trẻ vô tội, hay cô bé là sản phẩm của một thí nghiệm mà hậu quả sẽ vượt xa những gì họ có thể tưởng tượng? Một buổi tối, khi các nữ tu đang tụng kinh trong điện chính, họ nghe thấy tiếng cười của Minh Tâm vang lên từ phòng ngủ. Tiếng cười trong trẻo nhưng lạ lùng đến mức khiến mọi người rùng mình. Khi Diệu Thanh bước vào phòng, cô thấy Minh Tâm đang cố gắng ngồi dậy, một điều không tưởng với một đứa trẻ chỉ mới vài ngày tuổi. Diệu Thanh run rẩy ôm lấy Minh Tâm, cảm nhận rõ ràng một nguồn năng lượng khác thường từ cơ thể nhỏ bé của cô bé. Đôi mắt Minh Tâm nhìn chằm chằm vào cô, như thể muốn nói điều gì đó. Trong khi đó, tại cơ quan điều tra, Tâm Đức, dù đã bị bắt giữ, vẫn kiên quyết rằng những đứa trẻ từ dự án sinh mệnh mới là chìa khóa để thay đổi nhân loại. Hắn để lại một lời cảnh báo qua một đoạn phỏng vấn. Những đứa trẻ này không phải là con người bình thường. Chúng mang trong mình sự hoàn hảo của khoa học. Nhưng nếu các cô không dạy dỗ chúng đúng cách, chúng sẽ trở thành mối nguy hiểm lớn nhất mà nhân loại từng đối mặt. Lời nói của hắn khiến Diệu Nghi không thể ngừng suy nghĩ. Bà tự hỏi liệu việc giữ lại những sinh linh này có thực sự là đúng đắn, hay họ đã vô tình châm ngòi cho một thảm họa. Một tháng sau, những nữ tu khác trong chùa cũng bắt đầu chuyển dạ. Lần lượt, những đứa trẻ khác được sinh ra tất cả đều khỏe mạnh bất thường, với đôi mắt sáng lấp lánh như Minh Tâm. Diệu Nghi nhận ra rằng họ không thể giấu những đứa trẻ này mãi mãi. Những đặc điểm khác lạ của chúng có thể sẽ khiến cả thế giới chú ý, và nếu điều đó xảy ra, ngôi chùa sẽ không còn là nơi bình yên để che chở cho chúng nữa. Trong một buổi họp kín, Diệu Nghi tuyên bố: "Chúng ta phải đưa ra lựa chọn, hoặc chúng ta tiếp tục nuôi dưỡng những đứa trẻ này như con của mình, bất chấp mọi hiểm họa, hoặc chúng ta giao chúng cho chính quyền và các nhà khoa học để họ có thể tìm ra cách giải quyết." Các nữ tu tranh luận kịch liệt. Một số cho rằng giao những đứa trẻ này cho các nhà khoa học là cách tốt nhất để bảo vệ ngôi chùa. Nhưng phần lớn, bao gồm Diệu Thanh và An Bình, phản đối. Chúng không phải là thí nghiệm, mà là những sinh linh vô tội. Chúng ta không thể giao chúng cho những người như Tâm Đức, những kẻ chỉ coi chúng là công cụ cho tham vọng của mình. Khi cuộc họp vẫn chưa đến hồi kết, một sự việc xảy ra đã thay đổi tất cả. Minh Tâm, chỉ mới 1 tháng tuổi, đột ngột ngã bệnh. Cô bé sốt cao và rơi vào trạng thái hôn mê. Các nữ tu hoảng loạn đưa Minh Tâm đến bệnh viện. Tại đây, các bác sĩ không tìm ra nguyên nhân gây bệnh, nhưng phát hiện ra một sự thật kinh hoàng. Hệ thống miễn dịch của Minh Tâm không giống con người bình thường. Cơ thể cô bé đang tự tấn công chính mình,
như thể sự hoàn hảo mà tâm đức tạo ra không thể tồn tại lâu dài. Lời cảnh báo của tâm đức bỗng dưng trở thành hiện thực. Minh Tâm tỉnh lại sau vài ngày, nhưng sức khỏe của cô bé yếu đi rõ rệt. Diệu Nghi hiểu rằng, dù những đứa trẻ này có khác biệt thế nào, chúng vẫn cần tình yêu thương và sự chăm sóc để tồn tại. Sau tất cả, các nữ tu quyết định giữ lại những đứa trẻ, coi chúng như món quà từ cuộc đời, dù món quà ấy được gói ghém trong nỗi đau và thử thách. Họ cam kết sẽ nuôi dưỡng chúng bằng tất cả tình yêu thương, không để chúng trở thành nạn nhân của những tham vọng ích kỷ. Ngôi chùa tiếp tục cuộc sống thường nhật, nhưng giờ đây, tiếng chuông chùa hòa quyện với tiếng cười đùa của trẻ thơ. Diệu Nghi, trong một buổi tụng kinh, nói với các nữ tu, sự sống, dù được sinh ra từ đau khổ hay bất công, vẫn luôn mang ý nghĩa thiêng liêng. Những đứa trẻ này không chỉ là thử thách, mà còn là lời nhắc nhở rằng chúng ta có trách nhiệm gìn giữ lòng từ bi và đức tin trong mọi hoàn cảnh. Câu chuyện kết thúc với hình ảnh các nữ tu đứng dưới ánh hoàng hôn, nhìn những đứa trẻ đang chơi đùa trên sân chùa. Trong ánh mắt họ, có sự lo lắng, nhưng cũng có niềm hy vọng rằng tình yêu và lòng bao dung sẽ đủ sức vượt qua mọi thử thách mà tương lai mang lại. Câu chuyện khép lại với thông điệp về lòng từ bi, sự tha thứ và trách nhiệm đối với sự sống. Nó đặt ra câu hỏi sâu sắc về ranh giới giữa khoa học và đạo đức, đồng thời nhấn mạnh rằng, dù cuộc sống có khó khăn đến đâu, tình yêu thương và lòng nhân ái luôn là chìa khóa để vượt qua. Nhân bản vô tính, với tất cả những hứa hẹn về sự tiến bộ của khoa học, là một con dao hai lưỡi sắc bén. Nó mở ra cơ hội để chữa lành những căn bệnh nan y, tái sinh sự sống đã mất và thay đổi cấu trúc sinh học của con người. Nhưng đằng sau những lời ca tụng về thành tựu nhân loại ấy, nhân bản vô tính đặt ra những câu hỏi lớn lao và đáng sợ về đạo đức, nhân tính và ranh giới giữa con người và thí nghiệm. Chúng ta cần tỉnh táo để nhìn thấy rằng: 1. Sự sống không phải là công cụ để thử nghiệm. Nhân bản vô tính không chỉ tạo ra một cơ thể, mà là một sự sống, một linh hồn mang cảm xúc, ý chí và ước mơ. Việc đối xử với một sinh linh như một sản phẩm, một công cụ để phục vụ cho lợi ích cá nhân hay tham vọng khoa học là một sự xâm phạm nghiêm trọng đến giá trị thiêng liêng của sự sống. 2. Nhân bản không thể thay thế tự nhiên. Sự hoàn hảo do con người tạo ra không bao giờ có thể vượt qua sự kỳ diệu của tự nhiên. Những sinh linh được nhân bản, dù mang trong mình sự vượt trội về thể chất hay trí tuệ, luôn phải đối mặt với nguy cơ mất đi sự cân bằng sinh học, sự mong manh của cơ thể và nỗi cô đơn vì bị tách biệt khỏi những gì tự nhiên ban tặng. 3. Đạo đức phải đi trước khoa học. Tiến bộ khoa học không thể vượt qua những giá trị đạo đức cốt lõi của con người. Một thế giới nơi nhân bản vô tính trở thành công cụ phổ biến sẽ dẫn đến sự bóp méo của khái niệm gia đình, mối quan hệ xã hội và lòng nhân ái. Nếu không được kiểm soát, nhân bản vô tính có thể tạo ra một xã hội nơi con người trở thành hàng hóa và giá trị của một sinh mệnh được cân đo đong đếm bằng sự hữu dụng của nó. 4. Hậu quả không thể lường trước. Chúng ta không thể kiểm soát những gì sẽ xảy ra với những sinh linh được tạo ra từ nhân bản. Sự khác biệt về sinh học, sự bất ổn về tâm lý và sự kỳ thị từ xã hội có thể biến những sinh linh ấy thành nạn nhân của một thí nghiệm mà họ không bao giờ lựa chọn tham gia. Một khi cánh cửa này được mở, những hậu quả kéo theo có thể vượt xa tầm hiểu biết và kiểm soát của con người. 5. Chúng ta đang chơi vai đấng sáng tạo. Nhân bản vô tính đặt ra một câu hỏi đạo đức sâu sắc: con người có quyền đóng vai đấng sáng tạo, định đoạt ai được sinh ra, mang hình hài và trí tuệ như thế nào? Nếu câu trả lời là có, thì chúng ta đã bước vào một con đường nguy hiểm, nơi quyền lực khoa học vượt qua trách nhiệm đạo đức. Nhân bản vô tính không chỉ là một vấn đề khoa học, mà là một bài kiểm tra đạo đức lớn lao đối với nhân loại. Chúng ta không thể cho phép tham vọng vượt qua giá trị nhân văn cốt lõi. Sự sống không phải là thứ để tái tạo hay chế tạo, mà là điều để tôn trọng và bảo vệ. Trước khi chúng ta tiến xa hơn trên con đường này, hãy tự hỏi, liệu chúng ta đang cứu rỗi nhân loại hay đang đánh mất chính nhân tính của mình? Hãy tỉnh táo, bởi những gì ta gieo hôm nay có thể là thảm họa của ngày mai.